we are glad you came here to participate in the Meeting Buddha celebration. Vì thấy mình làm lễ hơi lủng củng một tí. Why don't you why don't you get a chair and put it over there? I want you to listen to your speaking Dharma this morning. No pressure. It's only a lot more people than normal. Yes, on the chair over there. So get a chair, put it over the right hand side. So you in for a treat today. Now today we have this is your last chance to hear Dharma from a young Shami who is receiving full precepts in what is it? In a month and a half. Because after this we go into a 1 month worth of Phổ Chi and Chán Chi. Đây là cơ hội cuối cùng để thầy nghe cái ông Sa Di này ông nói pháp. Tại vì sau tuần này, tuần sau chúng tôi bắt đầu 4 cái thất, một là Phật thất với 3 cái thiền thất. Là sau đó là mấy cái ông Sa Di, mấy ông thầy Sa Di này sẽ đi thọ cụ túc giới. Khi lần sau gặp mặt họ nói pháp, chắc là họ sẽ nói pháp với cái cương vị của cái người tỳ kheo. Okay. And now is the time to screw up. Because once you become fully ordained, you cannot screw up anymore. Okay, so here you go. No pressure. Amitabha. I'm glad I still get the chance to screw up, so I only have so much pressure. Where's your microphone? I can't even hear you. I think it's on. It should be on. Oh, okay. Okay, Amitabha. Good morning to all Buddhas and Bodhisattvas and Great Master Hua, Master Yong Hua, and the Great Assembly. I hope that if I say anything incorrect, that you'll please, Master will please correct me so I don't mislead anybody. You can tell they stand up and they leave right away, so you know that you're on the wrong track. Okay. Feel free to leave at any time. Well, I was hoping that I wouldn't maybe have to speak today because it was sort of a special assembly on the Buddha's birthday that it wouldn't be appropriate to have a young novice speaking. So I was hoping to get out of this, but unfortunately I'm still put on the spot here. He did try last night at 10:30. He sent me email and said, considering the importance of tomorrow's Dharma assembly, maybe I shouldn't speak Dharma at all. But so I thought if I had to speak, I'll just talk about kind of the very basics of Buddhism. Sort of the beginning of Buddhism is suffering. Like that's where the problem that the Buddha was looking at. The problem that we all have is that we're all suffering on some level. So just try to look at the very basics of what is suffering, or what does that mean for us? What it has to do with Vesak, by the way? Well, the Buddha was born. He came to this world to help us with this problem of suffering. Very good. Very nice introduction. So, sorry, I should have tied that in, I guess, better. So maybe I'll also, it should be open for people to ask questions, or maybe I'll just start off asking the assembly if anybody has any just starting thoughts on what is suffering, what is this core problem that brings us here, all of us here, I guess. Let me translate into Vietnamese for them. Ngày hôm nay là ngày lễ Phật đản, thành thầy dùng cái hồi này để cho ông thầy trẻ này, ông thầy thiền giới, ông nói pháp lần cuối cùng trước khi mà đi thọ cụ túc giới. Lần cuối cùng nói tầm bậy tầm bạ không sao. Thành ra ông nói là cơ hội này cơ hội rất là tốt
tại tối hôm qua 10 giờ rưỡi ông gửi cái email cho thầy, ông nói là thôi ngày hôm nay lễ quan trọng, thôi thầy tha cho con đi. Thầy cũng trả lời nơi để ông chảy mồ hôi một đêm luôn. Quý vị thấy tu hành trong chùa này khổ lắm, nghĩa là ông thầy cũng đầy đọa hoài không có dễ đâu. Thành ra thầy phải công nhận mấy ông thầy này, công nhận giỏi thiệt. Thầy khó tính mà không dạy thôi, dạy tu thôi, tu cho đàng hoàng. Thầy nói ngày hôm nay ông muốn nói về cái khổ. Thầy nói ủa cái khổ nó có liên quan tới Phật đản. Ông nói tại vì Phật sinh ra cõi đời để dạy về khổ. Nó giỏi, giới thiệu rất là giỏi. Cô à? Oh, that's it. So yeah, if we could maybe open it up and see if there's anybody that wants to contribute, just a starting point. What is this suffering? What is this problem that brings us to practice Buddhism? Do we have any thoughts? Yes. Knowing you're going to lose level. Yeah, that's very good. That's for sure going to happen to all of us. I guess I could mention, go into one of the traditional Buddhist teachings. There's like the 8 kinds of suffering. So suffering is classified into these 8 types, and so that's basically one of them. So let me just list the 8 types of suffering if you're not familiar with them. There's the suffering of, as it starts with birth, is suffering already right there. Sickness, old age, and death, each of those is a form of suffering that we all go through. It's common to all humans. Then there's the suffering of being apart from those you love, which you mentioned. Being near those that you hate or dislike, you have to be around them. The suffering of, I remember the last one is the blaze of the 5 skandhas, this body that we have. And then what's the 7th one that I'm missing right now? Not getting what we want, which is sort of a very generally actually applies kind of across the board. That we suffer when we want something, we have these desires and they're not satisfied. Có 3 cái loài khổ, có 8 cái loài khổ. Sinh lão bệnh tử là 4. Cái khổ thứ 5 là tiếng Hán là gì ha? Là mình xa lìa cái người mình yêu thương. Cái khổ thứ 6 là mình phải chung trả cái người mình oán ghét. Cái khổ thứ 7 là muốn mà không được. Khổ thứ 8 là cái khổ của cái ngủ ấm. So this is one way of looking at these different categories, these different aspects that we all have to go through. We all have this suffering, and so the Buddha basically said there's this problem of suffering, but he wasn't willing to accept it. Everybody else just says, well, we have to go through these things. It's just part of the human existence. Whereas the Buddha wasn't really happy with that, but actually felt like he could resolve this problem. And so that's why he left his life where he grew up in this palace had everything that you could want, yet somehow he still had a sense of something was unsatisfying. He was still felt this suffering, even though he was protected from it. And so that's why he left. He snuck away in the night and went off to become a monk and try to find other answers to this problem, to this fact that he was going to get sick and die. Đó là cái mà Đức Phật đã thấy được. Thành ra mặc dầu sống trong cái sự vinh hoa phú quý, trong cái làm thái tử đó, mà ngài bỏ hết, ngài đi tu
để mà tìm cái giải thoát, tìm cái cách thoát cái khổ. So I could bring up another aspect of the word dukkha, which is what's used in Sanskrit for suffering. The root of that word, I've heard it translated as like a stuck axle wheel, or like the friction that's caused from the wheel turning in a cart or a car or something. It has that axle, so there's always some friction there, or just this notion of like something that's stuck or is not turning quite right. So that's just sort of the original root of the word brings some, illuminates the meaning that in our life, it's just that sense of something is not quite right. So even if we're not experiencing, this horrible sickness and difficult circumstances, even in the everyday, day-to-day life, there's just sometimes this sense that it's a little bit unsatisfying, that there's something is lacking or that we're a little bit off. So that is a very pervasive and subtle kind of level at which we can experience that suffering. Tiếng Phạn đó, khổ là cái chuyện dukkha. Dukkha là cái nghĩa là giống như bánh xe lúc mình quay đó, nó thiếu dầu, giống như thiếu dầu, thành nó quay rất khó khăn. Cái sự cọ sát nó rất lớn, thành ra cái đó là cái ý nghĩa lớn, cái đại khái của cái khổ đó. Cái khổ là cuộc sống chúng ta mặc dầu có sung sướng đi nữa, nó vẫn là trong cái tiềm thức vẫn có cái gì nó thiếu, cái gì mà nó vẫn quấy, nó sai. Okay, that's interesting because I didn't realize that the suffering came from dukkha. And that's what it means, huh? It means that something is missing. Is that what the Sanskrit meaning? Dukkha. Dukkha. It's usually just translated as suffering. But the original root of that word comes from this notion of, like an axle wheel that's either stuck or something is not turning right. Is that the original meaning, or is there a second meaning that means suffering? Well, in Buddhism, it just is translated. Now it comes to mean suffering. So it's the Sanskrit word that now translates. We translate as suffering. So I'm asking you, do you feel something is missing, something is wrong, or is it suffering to you? Dukkha. You're talking about the origin of the word or my experience? In your understanding, how do you feel about it? You read it somewhere, right? What is the source of this information? I've heard it different places, but like Ron Epstein's book, from where he goes through some like dictionary of Buddhism, or. Okay, yeah. But I've heard it in a lot of other places before. That means being stuck. There's friction, right? Difficulties. Something is wrong. Something is off. Yeah. Tex, do you feel that way about suffering? If something is off, what do you think? See, that's interesting because he's quoting an intellectual source that says the original meaning of the word suffering came from Sanskrit, which actually literally means something is off. It's not necessarily suffering, what he's talking about. For example, let's say you having fun, but something is off, right? Something is missing. There's impending sense of danger, something of, something going to go bad. I think that's what he's referring to. Am I correct in interpreting that, Xianjie? Yeah, I think that sounds right. Yeah. Is that dukkha? What do you think? That's interesting because I'm surprised by that. Or what about the notion? No, when we talk Dharma, it's learning from each other. I know no one is claiming we know everything here, so it's important to examine the concept, the teaching from different angles, different culture. It's perfectly okay. Thầy này thầy nói cái chữ phạn, cái nghĩa chữ khổ không phải cái tiếng dukkha, không có nghĩa là khổ. Thiệt ra cái nghĩa chính của nó là bị cọ sát, nó cái sự khó khăn, cái sự thiếu thốn.
Thầy mới lạ, thầy nói là tại vì cái chủ trương của thầy khi mình học Pháp, mình nói Pháp á, mình nói để mình học, chứ không phải mình nói để mình khoe cái hiểu biết của mình chia sẻ cái học hỏi của mình, cái hiểu biết của mình. Ok, thành thầy thắc mắc cái chuyện này, tại sao cái chữ khổ nó có cái gốc nó là vậy. Ok, thành thầy hỏi cái ông nghĩ đó, ông nghĩ sao, ông nói ông đồng ý. You see, I feel that suffering is much more profound concept than simply something missing. Tại đối với thầy cái chữ khổ nó có cái ý nghĩa rất là sâu xa. Không phải là cọ sát đâu. I don't feel it's friction. I don't feel something missing. If something is missing, you can hardly call that suffering. Okay? Tại vì đối với thầy nếu mà cái gì nó thiếu thốn á, là đó chưa chắc là khổ. Chẳng hạn như cái vị đang vui á, mà thiếu thốn, chẳng hạn thiếu cái người mình muốn vui với nhau, bộ như mình thiếu cái người mình thương, đâu có nghĩa là khổ đâu. For example, I give you an example. Let's say you're having a party, you're having a good time, you're drinking away. Let's say, okay, like most people do when they have a good time. And you suddenly remember how your best friend who's not here. So you have a sense that something is missing. Would you call that suffering? Do you? Well, if your friend has died, if your friend has died. No, I'm just talking about your definition. You say you're having a party, you're sitting around a group of people, you're having a good time. And then you suddenly say, oh, I wish my wife is here with me. I wish my brother is here with me. I wish my best friend is here with me. Is that called suffering? Yes. Is it? I hardly call that suffering. I call it wishful thinking, but not necessarily suffering. Agree, disagree? Quý vị nghĩ sao? As soon as your mind is moving, is already suffering. It's already an affliction when there's thought that's arising, right? No, I'm talking about you people. If we tell them it's suffering, then do they feel suffering? That's what I'm asking them, not you. You're talking from a theoretical perspective. Okay? Ông này ông nói lý thuyết, thầy không đồng ý. Thầy nói, đối với quý vị đó, quý vị thấy khổ khi mình đang sung sướng, mình đang vui vẻ, mình thấy thiếu thốn một người. Ông nói cái chữ dukkha là thiếu thốn mà. Thầy nói cái trường hợp đó, ví dụ đó, quý vị thấy khổ là không khổ. Đâu ai thấy khổ đâu, trừ cái ông Mỹ nữa thôi. Yes. I think I get your point. I think that is just missing somebody who's there. But I think suffering has to be a duration. It's always... You have to feel the suffering. Do you feel suffering? That's why I'm asking you. When the Buddha says, this is suffering, he means it's really suffering. Okay? Not missing, not friction. It's suffering. Yes, Mireya. What about when you suggest that you don't belong to this place? You have to mind. Yeah? But it's still emptiness. You have friends, you have everything. Yes. You don't lose anything, but you feel that you don't belong to this place. Okay, that is suffering. That is suffering. Okay? But that's not missing. That is, let's say you don't belong, you don't feel comfortable, you feel the pressure, you don't feel wanted, right? You feel alienated. That's suffering. It's not missing. Oh, yes. Con cũng không có biết cái nghĩa đó, nhưng mà theo cái thầy giới đạo thì con rất đồng ý là người ta nói rằng như cái trục bánh xe nó quay mà có cái gì nó cản, nó không có suôn sẻ. Thì cái gì cản cũng suôn sẻ, tức là chúng ta sanh ra đời này chúng ta dễ dàng mình phải suôn sẻ, phải cái gì cũng theo lý mình. Mà có 8 cái hồn cát động nó cản nó sẽ quay, tức là xe là mình tử mình không thể. Cho nên người nào cái 8 hồn cát nó cản xe
xe có con là nó quay rất là xô, mà giờ nó tán một đạn cát nó kẹt trong cái xe quay nữa. Thì mình sinh ra đời này mình cũng muốn sướng, cũng muốn ngủ thì với mình mà tán nó lớn cản mình. Cản hết này là nó khác. Một cái xấu thì bảy cái kia nó xấu. Nó không có ai thoát được. Cho nên cái định nghĩa rất hay. Sao con nghĩ vậy? My other young Shami novice is coming to the protection of his colleague. It's 2 against 1 now. He says actually he agrees with the definition of dukkha, where there's a wheel that's turning and it has obstructions. Okay, the obstructions there, therefore it's suffering. Okay. I think if you go use a definition of suffering, you have a hard time convincing people it's suffering. That's my problem. Thầy nói lý thuyết thầy đồng ý, nhưng để thầy nói nếu như mà Phật mà thực sự mà giảng cái khổ là như vậy, thì quý vị là người tại gia sẽ không nghĩ là khổ. I don't think it's suffering. You would feel suffering, do you? You have a party and you're missing that wonderful dish that your wife throws you a party and you wish a wonderful dish that your mother used to make for you. You know, is that suffering? I use another example để cho một cái ví dụ khác. Quý vị đang ngồi ăn tiệc mà vợ quý vị cưng, quý vị ấy sợ nấu cho những bữa ăn rất là ngon, bữa tiệc rất là ngon. Khi ngồi xuống ăn thì bỗng nhiên nhớ mẹ mình lúc trước á. Ok, mẹ lúc trước á, mẹ không có ở đây, mà mẹ trước mẹ nấu một cái bà món ngon rất là đặc biệt. Ok, cái đó thiếu như vậy. Quý vị qua cái thiếu đó là khổ, là không khổ. I'm asking you again, if you miss your mother's cooking, is that suffering or not? No. Do you feel suffering? Yes, sir. I think it depends on how attached you are. Some people aren't too attached to that kind of thing. No, the missing concept. They're talking about something is missing, something is off, something is. It's not necessarily wrong, something off by this definition. You call that suffering. Would you feel suffering? Probably not. Probably not, right? Maybe some kind of suffering, but not like a great kind of suffering. Yeah, it's missing. So it's the joy is not complete, but it's not necessarily suffering. Thầy nói cái ý, thầy nghe một cái, thầy muốn cho mình học cho nó rõ ràng. Nếu như mình cái ý nghĩa này, nếu mình vui vẻ mà mình thiếu gì, thốn gì đó, không có nghĩa là mình khổ, mình chỉ thiếu thôi. Có nghĩa là cái vui nó không có hoàn mỹ, nó không có đầy đủ thôi. Đâu có nghĩa là khổ đâu. Okay. My point here is that if you miss is only definition and obstruction or something is missing, something is amiss, then it's not necessarily suffering to me. I would not feel suffering. Suffering by definition is that you feel the pain. You feel bad. That's what suffering is about. Okay? Cái khổ đối với thầy mà Đức Phật dạy đó, cái khổ này nó thực là ở cái nghĩa là mình thấy thiệt sự mình đau đớn, thiệt sự mình khổ sở, chứ không phải là một cái thiếu thốn đâu. Nó nặng hơn cái thiếu thốn nhiều. It's much more severe than missing something. The suffering is for real. Okay? That is, something is so wrong, there's nothing you can do about it. You're in pain. Cái khổ này là cái gì nó hư hỏng, cái gì mà nó sai quấy, rất là sai, mà mình không thể làm gì được hết đó. Okay? Mới gọi là khổ. Agree, disagree? You better check your source again. I know you quoted Ram Epstein, but I don't necessarily agree with Mr. Epstein, many things he said. But maybe you misquoted his definition, because I don't feel that suffering is really something amiss. Suffering is something is so wrong. Cái khổ là cái nó thiệt sự nó quá sai lầm đi. That it's so wrong that causes pain in you. Nó sai lầm
quá đến độ mình phải đau đớn con tâm mình này, cái tim mình nó đau này. I tell you one thing about suffering is that it hurts here in your heart. Cái tâm mình nó đau mới gọi là khổ. Agree or disagree? Otherwise, I wouldn't call it suffering. What the Buddha talked about, that's why he mentioned, you quoted 8 kinds of suffering. That's real suffering. Đức Phật Ngài giảng, ông thầy mới nói về là có 8 cái khổ, bát khổ. Thì 8 cái khổ ông thầy nói thiệt sự nó khổ. Cái tâm mình nó đau đớn. Think about it. All these 8 forms of suffering he mentioned earlier, it really hurts in the heart, in your mind, right? That's what suffering is about. Cái khổ là như vậy đó. You cannot escape that feeling of pain. Okay? Cái đó nó đau khổ. All right? That's what happened to the Buddha. When he was younger, lúc mà Đức Phật còn làm thái tử đó, when he was a crown prince, all right? He was living in luxury and in love. Lúc Ngài còn làm thái tử thì Đức vua cha với bà dì đó thương nuông chiều không thể tưởng tượng được, sống trong cái nhung lụa, trong cái sung sướng, cái vinh quang. He lived in luxury, he lived in love, okay? And yet he was suffering. Mặc dù sống sung sướng vật chất như vậy, nhưng để cái tâm nó vẫn đau khổ. But his heart is still suffering. He really suffers inside. Even though he's very comfortable, he's full of the things that most of us would like to have. Mặc dù Ngài có đầy đủ vật chất, Ngài có tất cả những gì mà đa số chúng ta đều muốn hết, đều mong muốn, mà có đó, Ngài có hết. Okay? Including love from his parents. Cha mẹ cũng thương mình nữa. Okay? His people adored him. Nhân dân thương thái tử. Tại sao? Đây là cái người dọc máu của cái người vua của mình. Okay? The population adored him because he is the crown prince, the king to be. Think about it. Okay? And yet, he was suffering. Mặc dù như vậy, Đức Phật vẫn thấy khổ như sự. Why is that? Because there's something that is so wrong that he does not know how to resolve. Thành ra khi mà người ta giảng cái chữ dukkha này, that's when they translate the dukkha word. It says something is amiss. But actually, the translation, the way he quoted it to me is wrong, because something amiss is something is so wrong, not something just missing. Something is so wrong. Do you agree, Tex? Oh, you got me confused. Okay, fine. Stay confused. Let me finish my spiel. Something is so wrong. What is so wrong? What he feels so wrong? Mặc dù sung sướng như vậy, nhưng Đức Phật thấy vẫn là khổ sở, chứ không phải thiếu thốn. Khổ sở chỗ nào? He says there's a big problem that's not being resolved. Ngài có một cái vấn đề rất là lớn lao mà không có thể nào giải quyết được. What is it? What is it? This is from a person who has wisdom. Một cái người này lúc trẻ, chưa thành Phật mà đã có trí huệ rồi. He sees that all this happiness, all the material things, Ngài thấy rằng những cái sung sướng này, những cái phú quý này, nó chỉ tạm thời thôi. It's only temporary. There's one thing that awaits him. Có một cái cuối cùng nó sẽ đang đợi Ngài là cái gì? Death. Cái chết.
No matter how rich you are, no matter how happy you are right now, you cannot avoid the ultimate pain, the pain of death. Quý vị có giàu sang bao nhiêu, quý vị có thể sung sướng bao nhiêu ngay bây giờ đó, ok? Nhưng điều cuối cùng trong cuộc đời quý vị sẽ phải đương đầu một cái chuyện rất đau đớn, lớn lao nhất là cái chết. That's why he feels it's a big problem. There's a pain, biggest pain awaiting him that will overwhelm all the things that he's experiencing right now. Cái chết đó là mình Đức hoàng tử, thái tử thấy nó, mình phải thấy cái chết. Ok? Trước sau mình phải chết. Ok? There's no way to avoid it. Questions or comments? Ai kiếm thắc mắc gì không? This is the difference between a wise person and a confused person. Đây là sự khác biệt lớn lao giữa một cái người có trí huệ với một cái người mê muội. Okay? We are normal people. We aspire to have the circumstances of Prince Siddhartha Gautama. Những người phàm phu như chúng ta thấy một cái hoàn cảnh như ngài Tất Đạt Đa, Gồ Đàm Tất Đạt Đa đó, thái tử đó, thì mình thấy cái đó là sự thành công, đó là sự hạnh phúc. We look at it as happiness. He says, no, this is not happiness. This is suffering. Why is it called suffering? Tại sao gọi là khổ? It's suffering to him because it only masks the real pain of this existence. Ngài thấy là khổ tại vì cái sung sướng tạm bợ quý vị đang có bây giờ đó, nó chỉ che đậy cái khổ lớn lao nhất mà quý vị phải có. That's suffering. Cái khổ là như vậy đấy. Khổ là mình bị che đậy. See, we covered up by our environment. And therefore we lose sight of the fact the ultimate pain is death. Okay? Quý vị thấy không? Mình sống bây giờ, mình nhìn cái thực tế, mình cái thực tế này, cái sung sướng mình có tạm thời bây giờ đó, làm mình quên cái đau khổ lớn lao nhất của cuộc đời. Do you know how painful it is to suffer? How frightening it is to suffer? Quý vị có biết khi mà chết nó dễ sợ như thế nào? It's a lot of pain. Okay? A lot of fear. Right? Lúc mình chết á, nó rất đau đớn mà rất là lo sợ. Okay? It's tremendous fear. And after you die, let me tell you, this is a Buddhist scripture. Sau khi quý vị chết, sách Phật giáo nói, it's so dark, it is so cold, you're so dark and you're so cold, and you're so hungry, you're so thirsty. There's nothing you can do about it. Sau khi quý vị chết, thầy nói trước quý vị nghe, bây giờ quý vị tin thầy không sao hết. Khi nào quý vị qua đời, quý vị sẽ thấy là ông thầy mình nói không có xạo quý vị đâu. Qua đời một cách đó, là nó tối lại, không thấy hết đó. Mở mắt, dương mắt ra không thấy được cái gì hết đó. Mình đói, mình lạnh, mình khát. Okay? Your hands and legs don't respond to your commands anymore. You want to move, you can't move. Quý vị muốn đi, cái chân, cái tay nó không có theo lời quý vị nữa. It's terrifying at that point in time. Lúc đó dễ sợ. Okay? So you see, somehow Prince Siddhartha, the crown prince, have this understanding that, oh boy, that death thing is a very bad news. There's no way to escape it. Okay? Thành ngài thái tử mới biết là cái chết đó là cái khổ dễ sợ lắm, cái khổ kinh hoàng lắm. Okay? Không thể nào tránh được.
So he says, all this luxury, all this happiness I'm experiencing right now, okay, are actually leading me to that end. Thành Ngài mới có cái sự hiểu biết như vậy. Thưa quý vị, Ngài thấy rằng cái sung sướng của mình đang có bây giờ đó, quý vị đang có bây giờ đó là cái nguyên nhân để quý vị tới cái chết. Dễ sợ không? Think about it. This is contrary to popular wisdom. He says, your lifestyle right now is leading you ultimately to that death. It's the cause of that death. Thì Ngài thấy cái khổ tại sao? Cái sung sướng quý vị nghĩ là sung sướng đó, thiệt ra là cái nhân của cái khổ, của cái chết, cái nhân của cái chết. Haven't thought about that, Amireya. See, that's what makes us different. The Buddha is different from us. He says, you guys don't realize that the reason that your current lifestyle is the cause of your death is because greed, hatred, and stupidity. Cái lý do mà cuộc sống của quý vị bây giờ đó, nó là cái nguyên nhân của cái khổ lớn nhất của quý vị là cái chết đó, là tại vì cuộc sống của quý vị nó đầy của tham, sân và si. Our lives is full of greed, hatred and stupidity. Cuộc đời chúng ta đó, cuộc sống chúng ta đó, nó đầy dẫy cái tham, sân và cái si. Agree, disagree. Yeah. And that's the cause of our death. Vì vậy chúng ta phải chết. The more greedy you are, the more angry you are, the more stupid you are, the quicker you die. Quý vị càng tham chừng nào, càng sân chừng nào, càng si chừng nào, thì quý vị càng chết sớm chừng đấy. And that's why the meaning of every year we get together and we celebrate Buddha's birthday. Thành mỗi năm chúng ta gặp lại với nhau một lần, tới dự cái lễ Phật đản để làm cái gì? Để tắm Phật, so that we bathe the Buddha. What is bathing the Buddha for? Bathing the Buddha means that we are washing. We're asking the Buddha. We're washing the Buddha, bathing the Buddha. We ask him to help us cleanse our body, our mind of greed, hatred and stupidity. Khi mình tắm Phật như vậy là mình yêu cầu Phật là giúp mình rửa gọt cái tham, sân, si trong cuộc đời của mình. We're asking the Buddha to help us reduce our suffering. Khi quý vị bớt tắm Phật như vậy, bớt tham, bớt sân, bớt si như vậy là quý vị bớt đau khổ. Your suffering is reduced by the mere fact of bathing the Buddha and reducing your greed, hatred and stupidity. Okay? This is why we do this. Bởi vì mình bỏ thì giờ mình làm cái chuyện này. Because it's helpful for all of us. Để giúp đỡ cho tất cả chúng ta. Okay? I don't know about you, but I'm full of greed, hatred, and stupidity every single day. Thầy không biết cái vì sao, nhưng mỗi ngày thầy được xét thấy mình đầy rẫy cả tham sân si. Okay? Every day I look forward to having a nicely cooked meal at lunchtime. Mỗi ngày á, quý vị biết không, là thầy biết có một cái người đang nấu ăn một người đang lo nấu ăn cho thầy ăn một bữa ăn ngon, bữa trưa ăn ngon. I admit, I look forward to good lunch every single day. Mỗi ngày mình sung sướng dễ sợ, mình biết có một người đang lo cái đồ ăn cho mình, miếng ăn ngon cho mình. And it's a nice feeling, trust me. I look forward to it. Thành cái mình tham cái đồ ăn ngon đó. You know, now is a jackfruit season. You know what? We've been having a jackfruit this big every single day so far. Mùa này mùa mít, mà mỗi ngày ăn một cái trái mít to như vậy này, nứt cái bụng luôn.
Yesterday I was so full of jackfruit for lunch. Ngày hôm qua ăn mít nó nứt cành cái bụng đó luôn. It's horrible. I ate half a bowl of rice and the rest I fill my stomach with jackfruit. Ngày hôm qua ăn một cái nửa tô cơm thôi, còn phần còn lại là nhét cái bụng đầy là mít không. And guess what? We're gonna have jackfruit again today. You know, wonderful. Rồi ngày hôm nay mình sẽ có thể ăn mít thêm nữa. See, it's greed. Okay? And then my life every day is full of anger. Mỗi ngày thầy nổi giận hoài. Just ask my boys. Every time I look at me, my face has a scowl. Mỗi lần họ nói, tại sao ông thầy mỗi lần mà gặp ông thầy, mặt ông thầy cứ nhăn hoài vậy? Because I'm angry. You're doing something wrong again. Cái tụi nó có làm sai hoài à. Dạy sai hoài à. I teach them, they don't do it right. Even hitting the woodfish. Yeah. Gõ mỏ không, cả năm trời gõ vẫn chưa xong nữa. Shouldn't I be angry? Chứ thì để cái gì đồng ý, mình phải giận chứ không giận sao mà được. My God! The Shrangma Sutra mantra, cái chú Lăng Nghiêm nó gõ bắt đầu nó gõ chậm, khoảng chừng năm có 20 giây sau nó gõ bắt đầu nó lẹ lên. I give you a funny tip. When you go to a temple and you listen to the person who hits the woodfish and hits the Shrangama mantra, the woodfish person, they accelerate gradually all the time. Mấy cái người mà gõ mỏ đó, khi mà gõ cái chú Lăng Nghiêm đó, khi mà bắt đầu họ vào cơ rơ, họ bắt đầu chú tâm rồi, một ngày tự động một ngày gõ cần lẹ. Đó cái tật của họ vậy đó. And say I had to stop him 20 times because he's speeding up. Within 10 seconds he speeds up. Every single 10 seconds he speeds up. Cứ 10 giây là ông này cũng gõ mạnh lên. I was upset. You couldn't tell, could you? So again, coming back to my point, I'm so full of anger. Cái ông thầy này cũng là đầy cái lòng sân. Okay? You cannot claim I'm wise at all. Thấy rõ ràng mình vô minh đầy rẫy. Yes, sir. Yeah, that's called rushing. Speeding up the beat. Yeah. It's referred to as rushing. It's a natural thing. When you concentrate, naturally you speed things up. It's a low form of concentration. The real concentration is when you maintain the same pace. This is when we show off our skills. The real woodfish person in a great temple, okay, would maintain the same pace from beginning to end, especially with the Shrangma mantra. That's real Kung Fu. That's real Samadhi power. Same pace, no change. That's why the woodfish person is the second most hardest thing to do in the Buddha hall. Very difficult to do because you've maintained the pace, the same one, from beginning to end. When you go to morning ceremony when we recite the Shrangama mantra, they all speed up. They all speed up, all of them. Because why? Because they have no samadhi power. Thầy nói là quý vị vào cái đạo tràng, một quý vị tham gia cung phu khuya đó, là quý vị để ý nghe cho coi, cái người mà gõ chú Lăng Nghiêm là người nào cũng gõ từ từ lẹ lên, không có người nào chậm nữa. Chùa Vạn Phật cũng vậy luôn. Even the DRBA, they all speed up. Why? Because they concentrate and they forget. Okay? When you got Namo Sananto Suchido, when you forget about hitting the woodfish, you can think about the mantra, then you speed up in that concentration. Out there, you have all kinds of distractions. You have a cat coming, you have all kinds of distractions you don't realize. Here at the temple, what happened is to follow the speed of the woodfish. Not the woodfish, follow the speed of the mantra. You see that? That's real Kung Fu. If you have a temple like that, this is a superior temple. I have yet to see one.
Okay? Anyway, you see? So it's because of greed, hatred and stupidity that push us quicker to death. Thành ta nhắc lại, vì cái tham sân si mà chúng ta chết sớm. Think about it. You buy it or not. Quý vị đồng ý là không? If you greedy for food, okay, it gives you more disease. Quý vị tham ăn thì có nhiều bệnh hơn. Agree, disagree? The more fancy food you eat, the more illness you have. Đồ ăn nó còn ngon chừng nào thì quý vị càng nhiều bệnh chừng này. Think about it. The more angry you are, quý vị càng giận chừng nào. What happens when you're angry is that I keep on telling my students, every time you're angry, you generate poison inside of yourself. Mỗi lần quý vị nổi giận lên, thì quý vị đang tạo cái độc tố trong người mình. And that poison kills you, destroys your body. Cái độc tố đó, nó đang giết mình. Every time you get angry, the poison yourself. Furthermore, hơn nữa, every time you're angry, your heart takes a beating. Mỗi lần quý vị nổi giận là cái tim quý vị nó bị đập thình. Right? You notice that? Every time you're angry, boom, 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 boom. See? Your heart takes a beating. Mỗi lần quý vị giận là cái tim nó đập thình, đúng không? Right? You're killing yourself. Yes? And that's what you do Tai Chi. That's why you slow your... See what Miriam is doing. That's right. You go slow. You slow down. Okay? So, what the Buddha teaches about is reality. Cái lời Phật dạy là cái lời nó áp dụng cho cuộc đời thường ngày với chúng ta. Chứ không phải trừu tượng, không phải lý thuyết đâu. It's not theory. It's real. The suffering is real. You just cannot see it. You fail to see it because you are confused. Cái khổ này thật sự, lý do quý vị không thấy là tại vì quý vị bị mê muội. Okay, that's all. And the Buddha, Prince Siddhartha, the Crown Prince, he can see the suffering. And that's why he says, oh boy, it's a big problem I have here. My father, my mother gave me money, gave me chariots. Ngài Thái tử Ngài nói, trời ơi, cái này khổ quá. Cha mẹ mình thương, cha gì mình thương dễ sợ. Cho vàng, cho báo, cho vợ, cho bồ, cho bịch. Okay? They gave me all the concubines I want. Okay? It only increases my greed. Okay? And that precipitates my death. Thành cái sung sướng đó thì ra nó làm Ngài chết sớm hơn. Ngài thấy đó là cái khổ. Thiệt sự là cái khổ, chứ không phải là cái sướng. He sees it, he saw it as suffering, not pleasure. Yes or no? We're running out of time. We have a lot of ceremonies left. Mình hết thì giờ rồi. There's actually, to summarize it for you, it's not the first time the Buddha is like that. Thầy nói quý vị nghe, mình hết thì giờ, Thành nói, thầy vắn tắt cho quý vị nghe. Không phải lần đầu tiên của Đức Phật mà thấy như vậy đâu. He went through so many more lifetimes before. Ngài đã từng qua biết bao nhiêu kiếp trước rồi. Okay? So many lifetimes as a crown prince, là làm thái tử. And then he loved by his parents and adored by his country. And yet he saw suffering as well. Mà Ngài lúc đó là Ngài sung sướng, được cha mẹ chiều chuộng, được nhân dân thương yêu, mà vẫn thấy là khổ, dễ sợ như vậy đó. He could not find a solution. Mà Ngài kiếm cái giải pháp không được. And finally, he came to our world. Cuối cùng Ngài tới cái cõi Sắc Ta Bà này làm tất đạt đa, thay đổi tất đạt đa, mới cuối cùng mới tìm mới được cái cách để mà thoát cái khổ. He finally found a way to solve the problem. He put an end to death and suffering. Ngài
tìm một cái phương pháp tu mà dứt được cái khổ và liễu cái tự. Okay? And that's what he called, that's what he left behind, these, the teachings and the knowledge on how to do that. Thằng Ngài để lại cái Phật giáo để giúp cho chúng ta tu để cũng được như Ngài. Alright? So I hope that today, I thank you for coming. I hope that you too will quickly put an end to that suffering and death, just like the Buddha did. Okay? Thành cũng mong quý vị, chúc quý vị sớm để mà liễu cái tự, liễu cái khổ. Okay, and that may remind you, because this is Lưu Mountain Temple, đây là Lưu Sơn Tự, thành ra cuối cùng thầy nhắc quý vị, one very quick way to do it is to go to Western Bliss Pure Land. Một cái phương pháp mà pháp môn Ngài để lại là cái tịnh độ, niệm Phật, tìm cách vãng sanh tây phương cực lạc. You find a way to obtain rebirth to another world called the Pure Land, Western Bliss Pure Land, where is no suffering at all, ever, until you go there, you reborn there, one lifetime, you become a Buddha. There's no more suffering. Okay? You go there, it's the end of your suffering. Thành quý vị qua được Tây Phương Cực Lạc thì đó sẽ đoạn hết tất cả cái khổ và trong một kiếp sẽ thành Phật. Okay? Something worth aspiring to. This is a gift from the Buddha. Đó là một cái quà rất lớn lao mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã đem lại cho chúng ta qua khi mà Ngài tới cái sanh vào cái cuộc cái thế gian này. So that's a gift he brought with him when he was born to this world. Okay? I hope you will take advantage of that gift. And thầy mong, hy vọng quý vị sẽ biết lợi dụng cái quà của Phật đó là tìm cách mà vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Find a way to obtain rebirth to the Pure Land. It is the best way. The best way out for most of us. Đó là một cách mà thoát khổ mà lẻ nhất cho tất cả chúng ta. Okay? All right. Thank you. Let's stand up and do the lunch ceremony so that we can go and have lunch. Mời quý vị đứng dậy làm lễ cúng ngọ để mà mình đi dùng trưa. All right? Thank you, young man. Good try. Thank you.